Tô Kỷ. Hoàng đế Đại Yến. Trẫm sắp trở thành nữ đế đầu tiên của Đại Yến quốc này. Nương nương không hay rồi. Thương vương lấy danh nghĩa loại bỏ kẻ xấu bên cạnh vua, dẫn binh xông vào rồi. Không, điều này không thể nào. Đây là đâu vậy? Chẳng phải ta đang nằm ở nhà sao? Bệ hạ, cứ yên tâm ra đi. Ta xuyên không rồi. Lại còn là một kẻ diệt vua cướp ngôi, hoàng hậu độc ác. Thương bất thần. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi chính là yêu hậu Tô Kỷ. Cái đó, nếu ta nói ta không phải, các ngươi có tin không? Không phải. Lấy mạng đi. Khoan đã. Là ta. Vậy thì xử lý vạn đoạn. Cái gì? Sao ngươi lại không nói võ đức gì cả? Thái hậu đến. Thái hậu Đại Yến. Tô Kỷ vẫn chưa thể lấy mạng. Vì sao? Trong bụng nàng ta có long tự duy nhất của bệ hạ. Cho dù muốn lấy mạng, cũng phải đợi nàng ta sinh con rồi mới nói. Có thai sao? Đâu có mang thai. Mang rồi. Vậy hoàng hậu nương nương nhất định phải giữ gìn long tự trong bụng này. Tuyệt đối đừng để xảy ra bất kỳ chuyện ngoài ý muốn nào. Nhất định. Tô Kỷ, ngươi đừng tưởng Ai Gia đang giúp ngươi. Nếu không phải sợ Giang Sơn này rơi vào tay Thương Vương, Ai Gia đã sớm xử lý ngươi vạn đoạn rồi. Theo ký ức của nguyên chủ, Thương Vương có đội quân riêng trong lãnh địa của mình, vẫn luôn bị hoàng đế và thái hậu kiêng dè. Giờ hoàng đế đã băng hà. Thương Vương nếu lấy danh nghĩa bạt loạn phản chính để lên ngôi, sẽ danh chính ngôn thuận. Chẳng trách thái hậu lại lo lắng như vậy. Chuyện giả mang thai không thể để Thương Vương phát hiện. Ngươi phải nhanh chóng mang thai. Ta biết đi đâu mà mang thai bây giờ. Ai Gia sẽ giúp ngươi. Hả? Đây là... Ngươi chọn một người đi. Đêm nay sẽ viên phòng. Chỉ có thế này thôi sao? Đổi nhóm khác đi. Ngươi nghĩ ngươi còn có quyền lựa chọn sao? Ai Gia không bảo vệ ngươi. Ngươi chỉ có một con đường mất mạng. Kệ đi. Liều thôi. Vậy cứ chọn hắn đi.
Lý Mama. Ngươi cho ta ăn gì vậy? Nương nương cứ yên tâm. Đây chỉ là thuốc tốt có thể đảm bảo người, có thể viên phòng thuận lợi mà thôi. Ngươi nói là Thái hậu tìm đàn ông cho hoàng hậu thị tẩm. Phủ Phong. Vâng, đây là tin tức do tai mắt trong cung truyền ra. Bổn vương đã thấy cái thai của hoàng hậu này có gì đó kỳ lạ rồi. Quả nhiên có vấn đề. Xem ra đêm nay có trò hay để xem rồi. Khoan đã. Nương nương còn có gì dặn dò? Ngươi vì sao lại ở trong tẩm cung của hoàng hậu? Thuộc hạ đã thèm muốn hoàng hậu từ lâu. Nhất thời bị quỷ ám, mới dám tự tiện xông vào tẩm cung của hoàng hậu. Vương gia tha mạng. The film was translated and narrated by M-Media. Lời này là thật sao? Ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Thuộc hạ thật sự không nói dối. Không hổ là chó do Thái hậu nuôi. Hay là bắt hoàng hậu đến đây, trực tiếp để thái y khám bệnh. Tiên hoàng băng hà. Trước khi nhập hoàng lăng phải lập chữ. Tại đại điển lập chữ 1 tháng sau. Đến lúc đó, chúng ta sẽ... Chỉ mới chạy mấy bước mà sao nóng thế này? Ngươi cho ta ăn cái gì? Nương nương cứ yên tâm. Đây chỉ là thuốc tốt có thể đảm bảo người, có thể viên phòng thuận lợi mà thôi. Bà ta sẽ không cho mình uống. Xuân dược chứ? Vương gia, bệnh đau đầu của người lại tái phát rồi. Lão đại, chúng ta cứ để vương gia một mình có được không? Hay là ngươi đi theo đi. Ngươi thử xem vương gia có lấy mạng ngươi không. Không ngờ giữa đêm khuya thế này, trong hoàng cung lại có một người đàn ông. Dáng người thì cũng không tệ. Nhìn bên kia xem. Vương gia. Vương gia ơi. The film was translated and narrated by M-Media. Vương gia. Vương gia, sao người lại ở đây? Đáng ghét. Bổn vương vậy mà lại bị người ta. Ta không cần biết ngươi dùng cách nào. Phải tìm ra chủ nhân của miếng ngọc bội đó cho bổn vương. Vâng.
Ta nhớ nơi này đã lâu không được sửa chữa, bị sập một mảng. Leo lên theo cái cây này, chắc là có thể ra khỏi cung. Chẳng lẽ đã sửa xong rồi? Tô Kỳ, gan người thật lớn, vậy mà dám bỏ trốn. Ta không có. Người nghĩ ai ra là kẻ ngốc sao? Đưa cô ta về, giám sát nghiêm ngặt. Vâng. Buông ta ra. Lý thị vệ đã bị Thương Vương lấy mạng rồi. Lão nô có cần tìm thêm một thị vệ thể trạng cường tráng nữa không? Không cần. Thương Vương chắc chắn đã nghe được tin tức gì đó, nên đêm nay mới đột ngột đến. Lúc này hành sự chẳng khác nào tự dâng nhược điểm vào tay hắn. Vậy chuyện mang thai cứ giả vờ trước đã, đợi đến lúc lâm bồn rồi tìm một bé trai để thay thế. 1 tháng sau. Bông này có phải nhét nhiều quá rồi không? Làm gì có cái bụng nào to thế? Hôm nay là đại điển lập chữ, nương nương tốt nhất nên giữ miệng mình. Nếu để lộ sơ hở, người rõ nhất sẽ có kết cục thế nào? Yên tâm đi, chẳng phải chỉ là giả mang thai thôi, đơn giản lắm. Thương Vương, Hoàng hậu vừa mới nói gì mà đơn giản? Tiêu rồi, chẳng lẽ bị hắn nghe thấy rồi sao? Không có. Ta nói đại điển chẳng phải sắp bắt đầu rồi sao? Nếu không nhanh đi sẽ không kịp đâu. Thật sao? Nhưng bổn vương rõ ràng nghe thấy. Có liên quan đến mang thai. Vương gia, người nghe nhầm rồi. Thái hậu nương nương hiện giờ vẫn chưa biết hoàng tự trong bụng hoàng hậu là nam hay nữ. Làm sao có thể dễ dàng lập chữ? Bất kể là nam hay nữ, đó là huyết mạch duy nhất bệ hạ để lại. Chẳng lẽ Lý đại nhân còn có người khác thích hợp hơn sao? Thương Vương điện hạ, người là em trai út của tiên hoàng, lại có công phò tá vương thất, lão thần cho rằng người ấy thích hợp hơn. Vậy Thương Vương, người thì sao? Thần cho rằng việc lập hoàng tự trong bụng hoàng hậu nương nương làm chữ quân quả thực là thích hợp hơn. Nếu đã không có dị nghị, vậy thì hoàng hậu nương nương, chuyện gì thế này? Ghế đang yên đang lành sao lại sập? Bẩm nương nương, chân ghế này không biết bị ai cưa mất từ trước rồi, không chịu nổi lực nên mới. Đồ vô dụng, sao không kiểm tra kỹ lưỡng trước? Là lỗi của nô tài. Bổn vương thấy nương nương ngã không nhẹ đâu. Hay là mau truyền thái y đến xem đi. Thái y vừa bắt mạch. Vậy chuyện ta giả mang thai chẳng phải sẽ bại lộ sao? Không cần truyền thái y, chỉ là một chút đau nhỏ thôi, không ảnh hưởng đến thai nhi. Thật sao? Trong bụng nương nương là huyết mạch duy nhất của bệ hạ hiện giờ, không thể có chút tổn thất nào. Theo bổn vương thấy, vẫn nên truyền thái y vào xem xét thì ổn thỏa hơn. Đúng vậy, hoàng chữ quan trọng, tuyệt đối không thể xảy ra chuyện gì được. Lý Mama, đến thái y viện, mời Hồ thái y đến đây. Vâng. Bổn vương đột nhiên nhớ ra, hộ bộ thị lang này, Trương Thanh, Trương đại nhân, lại là người tinh thông y thuật nho ra đó. Trước khi nhậm chức quan, ông ấy được dân chúng địa phương Trương Thanh gọi là thần y. Hay là cứ mời Trương đại nhân trước tiên trần trị cho nương nương một phen.
Cái này không hay lắm đâu. Film was translated Lão Phu dù sao cũng là ngoại thân. and narrated by M. Media. Trương đại nhân đừng do dự nữa. Không có chuyện gì quan trọng hơn hoàng tự cả. Thái hậu, người nói xem. Hoàng hậu nương nương, vậy lão thần xin thất lễ. Xin mời hoàng hậu nương nương đưa tay để lão thần bắt mạch cho người. Thật sự không cần. Không cần. Hoàng hậu lại kháng cự việc khám bệnh như vậy. Chẳng lẽ là sợ bị phát hiện điều gì sao? Hay là nói nương nương căn bản không hề mang thai? Thương vương có ý gì? Chẳng lẽ ai ra đang lừa ngươi sao? Bổn vương đương nhiên không dám nghi ngờ Thái hậu, chỉ là không dám loại trừ nghi ngờ hoàng hậu lừa dối Thái hậu. Chẳng lẽ đúng như Thương vương nói, hoàng hậu căn bản không hề mang thai? Nếu hoàng hậu mang thai, vậy tại sao lại kháng cự như vậy? Việc Trương đại nhân bắt mạch cho nương nương, ta thấy 8-9 phần là có tật giật mình. Ta không có. Vậy thì hãy để Trương đại nhân khám bệnh cẩn thận một phen. Thương vương, người quá sắc sược. Xong rồi, lần này tiêu chắc rồi. Trương đại nhân, thế nào rồi? Đây là hỉ mạch. Mạch tượng của nương nương quả thật là có thai. Thai nhi trong bụng nương nương không có gì đáng ngại. Lão Phu sẽ kê vài thang thuốc an thai, chỉ cần điều dưỡng một chút là được. Ta thật sự mang thai rồi. Chẳng lẽ nào là vào lúc đó? Người chắc chắn không chẩn đoán sai chứ? Mạch tượng của nương nương trơn tru và mạnh mẽ, không có gì đáng ngại. Thương vương, người kêu Trương đại nhân khám bệnh cho hoàng hậu là ngươi. Nguy hiểm quá, suýt nữa thì toi đời rồi. Đây là cái gì? Cái này. Đây là đai nhiệt lưng mà Lý Mama đã chuẩn bị cho bổn cung, dùng để giữ ấm tử cung. Nhưng sao bổn vương lại thấy bụng nương nương hình như nhỏ đi nhiều? Có sao? Để bổn vương nghĩ xem. Trước khi bệ hạ băng hà, người đã nằm liệt giường hơn 1 tháng. Thai của nương nương hẳn là đã mang trước đó. Tính ra thì chắc là đã được 3 tháng rồi nhỉ. Trương đại nhân, bụng bầu này có phải là của thai 3 tháng không? Cái này. Thương vương, rốt cuộc ngươi muốn nói gì? Thái hậu vẫn chưa hiểu sao. Đứa bé trong bụng nương nương không phải là huyết mạch của bệ hạ, mà là đứa con mang thai với một người đàn ông hoang dã nào đó. Cái gì? The film was translated and Ta. narrated by M. Media. Nương nương không thừa nhận cũng không sao. Thận hình ti có hàng trăm loại hình phạt, chắc chắn có một loại có thể khiến nương nương mở lời. Người đâu? Vương gia. Ai dám? Bổn vương có gì mà không dám. Đúng vậy, con ta mang thai quả thực không phải con của bệ hạ. Tô Kỷ là của Thương vương. Nói bậy bạ gì đó? Ai nói ta nói bậy bạ chứ? Ngươi có thể nghi ngờ ta, thì ta không thể nghi ngờ ngươi sao? Bệ hạ đối với bổn cung có bao nhiêu sủng ái, chư vị chắc hẳn đều đã nghe nói qua rồi chứ.
hậu cung giai lệ 3.000. Vậy mà bệ hạ lại chỉ sủng ái một mình ta. Mặc dù hoàng thượng có bệnh trong người, nhưng cũng không có nghĩa là không thể sinh con. Cho nên hoàng tự này của ta chính là lúc hầu hạ hoàng thượng mà mang thai. Vậy nên 1 tháng cũng là bình thường thôi. Nam nhân mắc bệnh quả thực không ảnh hưởng đến việc sinh sản, chỉ cần nguyên dương không bị tổn hại là được. Ta thật sự vạn lần không ngờ tới Thương Vương lại nghi ngờ ta. Nếu mọi người đều không tin ta, ta chỉ có thể mang theo hoàng tự của ta xuống dưới suối vàng, thay mặt chư vị tìm bệ hạ. Thương Vương, lần này ngươi hài lòng rồi chứ? Nếu hoàng tự có bất kỳ vấn đề gì, ai ra sẽ chỉ hỏi tội ngươi. Chẳng lẽ hoàng hậu thật sự bị oan sao? Các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Còn không mau đưa hoàng hậu nương nương đi khám bệnh. Hoàng hậu nương nương. The film was translated and narrated by M Media. Khoan đã, Thương Vương còn muốn làm gì nữa? Đương nhiên là đưa hoàng hậu đi gặp thái y rồi. Bổn vương không muốn mang tiếng hại mất mạng hoàng tẩu đâu. Đồ ngu, còn không mau đi theo. Vâng. Hoàng hậu này lại thông minh hơn bổn vương nghĩ. Nhìn thì có vẻ ra tay rất mạnh, nhưng thực chất lại cố ý tìm một mặt cột khuất tầm nhìn của các đại thần để đưa vào. Trước khi đưa vào mặt cột, còn không quên dùng tay che chắn. Thái hậu xảo quyệt độc ác, không đáng để người phải liều mạng như vậy. Chi bằng hợp tác với bổn vương. Nói cứ như ngươi giỏi lắm vậy. Nói gì? Rốt cuộc là bổn vương tàn nhẫn hơn hay ngươi chính là cố ý? Nương nương hãy nghỉ ngơi cho tốt. Bổn vương xin cáo lui trước. Translated and narrated by M Media. Có bệnh sao? Ngươi nói xem. Thương Vương biết Tô Kỳ giả vờ ngất, không những không tức giận, ngược lại hai người còn rất thân mật. Đúng vậy, lão nô lúc đó nhìn thấy bọn họ suýt nữa thì hôn nhau rồi. Lão nô nghi ngờ hoàng hậu này e rằng đã sớm cấu kết với Thương Vương từ lâu rồi. Tô Kỳ là trở ngại lớn nhất để Thương Vương lên ngôi. Hai người bọn họ làm sao có thể? Ngươi có phải đã nhìn nhầm rồi không? Nương nương chẳng lẽ đã quên rồi sao? Tô Kỷ này một lòng muốn trốn khỏi cung, vốn dĩ không cùng phe với người,
Có lẽ Thương Vương đã hứa hẹn gì với nàng ta rồi. Người nói cũng có lý. Giờ đây việc lập thái tử đã kết thúc rồi. Chẳng phải Tiên Vương sắp nhập Lăng rồi sao? Ai Gia vốn định nhân cơ hội đưa tang trừ bỏ Thương Vương. Nếu Tô Kỷ đó có lòng bất trung, vậy Ai Gia cũng không ngại trừ bỏ nàng ta luôn. Thụy Vương, mật thám trong cung gửi thư về. Tự nhiên, bệ hạ đột ngột băng hà. Thương Vương đang cùng Thái hậu vì chuyện lập thái tử tranh chấp không ngừng. Mọi việc quả nhiên đúng như từ cô nương đã liệu. Bổn vương chỉ cần ở biên hải này tọa sơn quan hổ đấu là được. Lão nương ta đây là người xuyên sách, mà đến là thiên tuyển chi nữ. Đối với nội dung cuốn sách này, đương nhiên là nắm rõ như lòng bàn tay. Từ cô nương có biết bước tiếp theo sẽ xảy ra chuyện gì không? Theo ta được biết, sau trận chiến này, mâu thuẫn giữa Thương Vương và Thái hậu sẽ bị đẩy lên đến đỉnh điểm. Bước tiếp theo này, Thái hậu sẽ đặt thuốc nổ tại Lăng Tẩm. Thương Vương cũng sẽ vì thế mà nguyên khí đại thương. Thật sao? Thương Vương một khi suy yếu, người liền có thể dẫn binh vào kinh, sau đó đường đường chính chính tiến vào triều đình, thay thế vị trí của Thương Vương. Còn về phần Thái hậu, người chỉ cần nắm giữ được bằng chứng bà ta cho nổ linh đường. Vương gia còn lo có gì mà không thể khống chế bà ta chứ? Nhưng bổn vương chỉ là một vị vương gia khác họ, cho dù có vào kinh cũng không thể kế thừa ngôi vị hoàng đế. Vương gia, người chẳng lẽ đã quên rồi sao? Hoàng hậu Tô Kỷ hiện đang mang trong bụng Long Tự. Vương gia, người thấy mưu đồ lợi lộc cho bản thân, có gì là không được chứ? Bọ ngựa bắt ve sầu, chim sẻ vàng ở phía sau. Vương gia, điều người cần làm bây giờ là chờ đợi thời cơ mà thôi. Thụy Vương chính là thiên tử trời chọn của cuốn sách này. Người cuối cùng đăng cơ xưng đế cũng là hắn. Cái gọi là Thương Vương, Thái hậu chẳng qua chỉ là đá lót đường của hắn mà thôi. Vương gia, giờ đây hoàng hậu đã có thai, người xem có cần tìm cơ hội để xử lý đứa bé không? Khoan đã. Hiện giờ trên dưới triều đình vô số ánh mắt đang dõi theo bổn vương. Một khi bổn vương có hành động gì, nhất định sẽ bị người khác phát hiện. Đúng rồi, người ta bảo ngươi điều tra, đã có tin tức gì chưa? Đã điều tra rồi, nhưng mà thuộc hạ đã điều tra rõ rồi. Khối ngọc bội đó chính là ngọc tơ vàng Ba Tư, được cống nạp năm xưa. Người có thể sở hữu khối ngọc bội này chỉ có thể là người trong hoàng thất. Người nói có phải là Cửu công chúa? Cửu công chúa và bổn vương là huynh muội, sao có thể nói cả như vậy? Vương gia thứ tội, thuộc hạ chỉ là cho rằng hiện giờ tâm thân hoàng thất chỉ còn lại Cửu công chúa là một người phụ nữ, khả năng là nàng ấy lớn hơn một chút. Ta biết rồi. Vương gia, người đừng quên, trong hoàng thất ngoài Cửu công chúa có quan hệ huyết thống với người ra, còn có một người phụ nữ khác không có quan hệ huyết thống với người. Nương nương, bổn vương đi trước đây. Cửu muội, xin lỗi hoàng hậu. Ta hiểu rồi. Trước đây Thương Vương, những hành động bất thường đó đều là đang ly gián mối quan hệ giữa ta và Thái hậu. Chỉ là không ngờ Thái hậu trở mặt nhanh hơn ta tưởng. Ta sẽ không thật sự phải bỏ mạng tại đây chứ?
Là hắn. Tạ ơn. Đừng lấy mạng ta. Suýt nữa quên mất. Hiện tại ta chính là cái gai trong mắt Thương Vương. Hắn hận không thể tìm cơ hội trừ khử ta. Ta biết kế hoạch của Thái hậu. The film was translated and narrated Kế hoạch by gì? M Media. Thái hậu bà ấy. Không được. Nếu ta nói xong kế hoạch, Thương Vương vẫn sẽ lấy mạng ta. Hoàng hậu thế nào rồi? Đại phu nói có dấu hiệu sảy thai, nên mới hôn mê bất tỉnh. Được. Đợi nàng ấy tỉnh lại, hỏi ra kế hoạch của Thái hậu, sau đó lấy mạng. Vâng. Tên đáng ghét. Thương Vương này quả nhiên là lạnh lùng vô tình mà. Không được. Ta phải nghĩ cách. Bảo toàn tính mạng là quan trọng nhất. Loại trừ Kiểu công chúa, trong hoàng thất cũng chỉ còn lại Thương Vương và Thụy Vương thôi. Mặc kệ đi, liều một phen vậy. How are you? Năm năm. Tròn 5 năm. Ta cuối cùng cũng đợi được một người xuyên không khác rồi. Ngươi có biết 5 năm nay ta sống thế nào không? Ozil ô khay. Hello. Thắng Kiều. Thắng Kiều vé gì mất? Hello. Thắng Kiều. Thắng Kiều vé gì mất? Đánh ta làm gì? Ăn lẩu không? Đây là muốn nồi sắt hầm Tô Kỷ. Ngươi đang nói gì vậy? Đây là nồi lẩu lớn tiêu chuẩn cao nhất để Thương Vương phủ ta đãi khách. Chủ yếu là số lượng lớn, ăn no bụng. Vậy thì ăn thôi. Đói rồi. Vẫn còn ăn sao? Vậy nên Na Cha 2 ra rồi. Ra rồi đấy. Thành kiến trong lòng người chính là một ngọn núi lớn. Thân công báo. Vậy mà lại là người tốt. Đồ đáng ghét, người biến đi cho ta. Ta tức quá rồi. Kích động thế. Thôi bỏ đi, dù sao ta cũng không xem được. Đúng rồi. Người xuyên không đến đây bằng cách nào? Ta đang ngột, có lẽ là mất đột ngột. Cũng có thể là mất vì buồn ngủ. Uống rượu. Ngươi nói đến mất, ta chợt nhớ ra một chuyện. Thái hậu đã chôn thuốc nổ, muốn cho hai chúng ta nổ mất mạng. Cái gì? Đừng kích động, ngồi xuống, đây đều là chuyện nhỏ thôi. Ta đã đọc sách rồi mà. Cho nên chúng ta chỉ cần tìm được Lý Mama, thẩm vấn ra chuyện này là được rồi.
Yên tâm, có ta ở đây, sẽ không mất mạng được đâu. Vương gia. Vương gia, người sao vậy? Bổn vương. Bổn vương đột nhiên cảm thấy vô cùng mệt mỏi. Đại phu, thế nào rồi? Đại phu, người sao rồi? Vương gia. Vương gia thế nào rồi? Người mau nói đi. Vương gia, mạch tượng này giống với hoàng hậu nương nương. Lại giống như sảy thai. Tên lang băm này, người đang nói bậy bạ gì vậy? Chuyện này chỉ phụ nữ mới sảy thai được. Vương gia nhà chúng ta là đàn ông mà. Đàn ông sảy thai, lão phu cũng là lần đầu tiên thấy. Nhưng mạch tượng này quả thật giống như dấu hiệu sảy thai. Vương gia, người có cảm thấy bụng dưới đau quặn, thỉnh thoảng co thắt, và cơ thể còn rất mệt mỏi không? Vậy thì đúng rồi. Vương gia, tiểu nhân xin kê cho người vài thang thuốc an thai để điều dưỡng. Cút. Vâng, tiểu nhân xin cáo lui. Vương gia, người Không phải là một. ta khuyên người nghĩ kỹ rồi hãy nói. Ta không nói nữa, không nói nữa. Nhưng mà, vương gia là một nam nhân to lớn, sao lại có dấu hiệu sảy thai được chứ? Khoan đã, vương gia. Người còn nhớ 5 năm trước, lời mà thánh nữ Miêu Cương đã nói không? Thánh nữ Miêu Cương. Mã Lan Đóa. Độc xích vĩ phục phù này là thánh vật của tộc ta. Một khi phá thân sẽ phân hóa. Cùng nàng ta sống mất gắn bó. Nàng ta sống, người sống. Nàng ta mất, người cũng phải mất. Ban đầu nàng ta cầu ái không được, liền hạ độc vương gia, cố gắng trói buộc mình với người. Tuy nói là không thành công, nhưng độc này lại luôn ở trong cơ thể người. Tình trạng của người bây giờ thật sự rất giống triệu chứng sau khi uống thuốc độc xích vĩ phục phù. Theo lời ngươi nói vậy. Vậy thì người phụ nữ đã cướp đi lần đầu của ta đêm đó hiện đang sảy thai. Chắc là vậy. Thế giới rộng lớn như vậy, ta biết tìm đâu ra một người phụ nữ sảy thai đây. Cái này có chuyện gì không? Cái ngọc bội này có phải của ngươi không? Ta hình như có một khối ngọc bội như vậy. Ngọc bội này là cung nhân nhặt được. Ta liền nghĩ rằng có thể là của ngươi, cho nên liền hỏi ngươi một chút. Nếu người phụ nữ đêm đó là Tô Kỷ, vậy có phải có nghĩa là đứa trẻ trong bụng nàng ta bệ hạ sủng ái bổn cung đến mức nào? Chắc hẳn các vị đều đã nghe nói qua rồi nhỉ? Hậu cung giai lệ 3000, vậy mà bệ hạ lại chỉ sủng ái một mình ta thôi. Tuy hoàng thượng có bệnh trong người, nhưng cũng không có nghĩa là không thể sinh con. Cho nên hoàng tự này của ta chính là khi hầu hạ hoàng thượng mà mang thai. Cho nên 1 tháng cũng là bình thường thôi. Cũng không nhất định. Dù sao đi nữa, để tránh gây chuyện sau này,
Tốt nhất vẫn là đừng để nàng ta biết chuyện của nàng ta với bổn vương thì hơn. Vương gia, Lý Mama này không chịu khai báo gì cả. Tất cả hình phạt mà chúng ta có thể dùng đều đã dùng rồi, bà ta vẫn không chịu hé răng nửa lời. Cái bà già này cứng miệng quá nhỉ. Cho dù Lý Mama bà ta không khai báo thì có thể làm gì được chứ? Vậy những thứ đó ở cửa Hoàng Lăng, thuốc nổ và cả chứng cứ chẳng lẽ có thể bay đi sao? Phủ Phong, bây giờ có một việc rất quan trọng cần ngươi đi làm. Ngươi mau đến cửa Hoàng Lăng, rút hết số thuốc nổ đó đi, sau đó thu thập chứng cứ về. Chúng ta đặt chứng cứ trước mặt Thái hậu. Cho dù bà ta không thể thoái vị thì văn võ bá quan cũng sẽ mất lòng tin vào bà ta. Đến lúc đó chúng ta lại tiện thể nhắc đến chuyện của Nhiếp Chính Vương, chẳng phải Tuyết Liên này sẽ tự nhiên mà đến tay ta. Tay hắn sao? Vâng. Vương gia. Vương phi, thuộc hạ nhất định không làm nhục Mạnh. Cái đó, tên Phủ Phong này, ngoài việc miệng mồm không đáng tin cậy lắm thì những việc khác vẫn có thể tin tưởng được. Đúng vậy. Cái này, chuyện này cũng khá lớn. Chúng ta vẫn nên cẩn thận một chút. Đúng. Đúng rồi. Bên Hoàng Lăng vẫn chưa có tin tức sao? Bẩm nương nương, vẫn chưa. Sao lại thế được? Tính toán thời gian, Thương Vương và bọn họ đáng lẽ đã đến Hoàng Lăng từ lâu rồi. Thái hậu nương nương, không hay rồi. Hoảng loạn hấp tấp. Ra thể thống gì? Hoàng hậu đã về cung rồi. Đi cùng nàng ta còn có Thương Vương. Thái hậu nương nương, thần hôm nay có việc muốn tấu trình. Thương Vương cứ nói không sao. Nương nương mời xem. Đây là chứng cứ chúng thần tìm thấy ở lối vào Hoàng Lăng. Thân tín của nương nương, Lý Mama, đã cố gắng đặt thuốc nổ ở lối vào Hoàng Lăng, âm mưu hãm hại linh cữu tiên hoàng, cũng như thần và hoàng hậu nương nương. Việc đại nghịch bất đạo như vậy, mong nương nương có thể cho chúng thần một lời giải thích. Cái này chắc chắn là có người hãm hại. Ai ra không hề hay biết. Đến nước này nương nương còn muốn chối cãi. Lý Mama đã bị chúng thần bắt giữ, chứng cứ rành rành. Nương nương, nếu vẫn chối cãi, e rằng khó mà phục chúng. Lại có chuyện này sao? Cái này, Thái hậu lại có thể làm ra chuyện như vậy. Thái hậu nương nương, hành vi này của người thật sự là quá bất nhân bất nghĩa. Người xem, tiên đế vừa băng hà, tân đế chưa ra đời. Vì Giang Sơn xã tắc đại yến này, thần khẩn cầu người chủ động thoái vị, an hưởng tuổi già. Các ngươi đây là phạm thượng. Nương nương, nếu người còn cố chấp không tỉnh ngộ, chúng thần chỉ có thể dùng biện pháp mạnh. Đến lúc đó danh tiếng và địa vị của người đều sẽ không giữ được. Thôi được rồi, Ai Gia sẽ thoái vị ngay. Nhưng các ngươi phải hứa với Ai Gia đối xử tốt với tông thân hoàng tộc và bảo vệ tốt trong vòng 3 ngày. Đã có 3.000 người mất mạng. Sao lại thế này? Loại ôn dịch này lây lan cực nhanh. Nhanh thì 3 ngày, chậm thì 7 ngày chắc chắn mất mạng. Thụy Vương, xin hỏi bệnh này có cách nào đối phó không? Đây là thuộc địa của Thương Vương. Thư cầu viện gửi đến. Vì Thương Vương phong tỏa thuộc địa,
khiến dịch bệnh mất kiểm soát. Thụy Vương, thuộc địa của bổn vương rõ ràng bình an vô sự. Là ngươi báo cáo quân tình sai sự thật. Đây là thân tín của bổn vương, vẽ về bản đồ phân bố lây nhiễm thuộc địa của Thương Vương. Nhìn vào đường lây lan, rõ ràng là bắt đầu từ Thương Vương phủ. Tứ ca, bổn vương cho ngươi một cơ hội lập công chuộc tội. Kể từ hôm nay, ngươi với thân phận mang tội đến Giang Hạ chống dịch. Nếu có thể khống chế dịch bệnh, bổn vương sẽ không truy cứu nữa. Tứ ca, ngươi nói đây là thiên tai hay là họa do ngươi? Chúng ta không phải là người xuyên không sao? Sao lại rơi vào tình cảnh này chứ? Đúng vậy. Chúng ta không phải biết kết cục của câu chuyện sao? Sao lại rơi vào tình cảnh này chứ? Đúng vậy, ngươi không phải biết kết cục của câu chuyện sao? Vậy tại sao kết cục lại thành ra thế này? Đúng vậy. Vậy kết cục của chúng ta ở Hoàng Lăng đã bị Thái hậu cho nổ mất mạng rồi mà. Không phải, ta hỏi là kết cục của cả cuốn sách. Chẳng phải Thụy Vương ném bằng chứng trước mặt Thái hậu, sau đó ép Thái hậu thoái vị, tiếp tục lên làm hoàng thượng. Nhưng chúng ta không phải đã thay đổi kết cục rồi sao? Chúng ta không phải đã phái Phù Phong đi thu thập chứng cứ sao? Còn bắt được Lý Mama nữa mà. Đúng vậy. Ta nhớ ra rồi. Thụy Vương trong nguyên tác cũng tìm thấy những chứng cứ này. Chỉ là lúc đó chúng ta đã mất mạng rồi. Có khả năng nào không? Hắn vẫn dựa theo tình tiết trong nguyên tác tìm thấy những chứng cứ này sao? Đúng. Nói cách khác, Thụy Vương đã nhanh chân hơn Phù Phong, tìm thấy Lý Mama, sau đó dùng cực hình bức cung, đã có được bằng chứng. Sau đó trên đường chúng ta quay về, họ cũng thúc ngựa phi nhanh, tìm thấy Thái hậu trước và ném những bằng chứng này thẳng vào mặt Thái hậu, ép Thái hậu thoái vị. Thái hậu không còn lựa chọn nào khác, vì vậy chỉ có thể nhường vị trí nhiếp chính vương cho hắn. Thụy Vương trở thành nhiếp chính vương, hắn liền vu khống ta, thực hiện 3 đòn liên tiếp. Vì vậy hắn đổ hết cái chậu phân của Lý Mama lên mặt ngươi, còn lan ra ấn tín của ngươi, khiến toàn triều văn võ đều kinh ngạc. Cuối cùng càng ra tay với chiêu sát thủ là dịch bệnh. Hắn thậm chí còn nói ta muốn phong Lý Mama làm cáo mệnh phu nhân. Thụy Vương này cũng quá thông minh. Ta thấy, chẳng lẽ Thụy Vương hắn sẽ không phải là người xuyên không chứ? Hắn cũng là người xuyên không? Đúng vậy. Ngươi nghĩ xem, mặc dù Tự Nhiên trong sách là người xuyên không, nhưng nàng đều đi theo cốt truyện trong sách. Nếu chúng ta không can thiệp vào những thứ này, nàng vẫn sẽ theo cốt truyện gốc mà đi. Nhưng bây giờ chúng ta đã phá vỡ kế hoạch. Thụy Vương hắn còn biết hết kế hoạch của hai ta, đơn giản là khiến hai ta bị nắm chặt trong tay. Trong nguyên tác, Thụy Vương muốn lấy mạng ngươi, muốn lấy mạng ta, sau đó lấy mạng Thái hậu, rồi lên ngôi. Nhưng bây giờ chúng ta đã làm đục ngầu vũng nước này rồi. Vậy rốt cuộc hắn làm sao biết được những kế hoạch này? Vậy thì chỉ có hai khả năng. Hoặc là hắn là người xuyên không, hay là cấp bậc cao hơn chúng ta rất nhiều người xuyên không. Hoặc là hắn không có tóc. Thụy Vương hắn có tóc mà. Thông minh tuyệt đỉnh rồi. Lạnh quá. Báo Vương gia, chuyện lớn không hay rồi. Thuộc hạ đã điều tra rõ rồi, vùng đất của chúng ta quả thực đã bùng phát dịch bệnh. Người mắc bệnh ban đầu
sốt, ho, toàn thân mệt mỏi, cứ như bị rút cạn sức lực. Và ngay sau đó sẽ khó thở. Trong lồng ngực này cứ như thể đặt một tảng đá ngàn cân. Nghiêm trọng hơn, còn có thể xuất hiện tình trạng khứu giác, vị giác suy giảm hoặc thậm chí mất hẳn. Vương gia, người nói xem phải làm sao đây? Triệu chứng này sao lại quen thuộc đến vậy? Viêm phổi cấp tính do virus corona mới. Xong rồi. Viêm phổi cấp tính do virus corona mới là thứ gì? Chính là một loại dịch bệnh, còn nghiêm trọng hơn cả dịch SARS năm xưa. Một loại ôn dịch, khả năng lây lan cực mạnh. Người xuyên không? Tự nhiên. Ôn dịch. Chắc chắn có liên hệ gì đó giữa chúng. Rốt cuộc bọn chúng muốn làm gì? Phủ Thụy Vương. Vương gia, cho dù Thương Bất Thần và Tô Kỷ có thông minh đến mấy, cũng sẽ không ngờ chúng ta dùng chiêu này. Người quả nhiên là phúc tinh của bổn vương. Làm sao người biết cách này khả thi? Phụng sự vương gia là điều nô gia nên làm. Những thứ này của ngươi từ đâu mà có? Vương gia, người còn không tin nô gia sao? Có thể kiểm soát được không? Vương gia, có được thứ vũ khí sát thương này, Thương Bất Thần đó, cho dù không mất mạng, cũng chắc chắn sẽ tàn phế. Đến lúc đó, loại dịch bệnh này không phải là thứ hắn có thể kiểm soát được. Hắn và Tô Kỷ chắc chắn sẽ bị lây nhiễm, trừ khi có thuốc giải của ta. Bằng không bọn chúng chắc chắn sẽ mất mạng. Cứ xem lần này Thương Bất Thần sống hay mất. Đợi hắn mất mạng, thiên hạ này sẽ là của ta. Đến lúc đó, bổn vương sẽ lên ngôi hoàng đế. Tất cả đều nghe theo sự sắp xếp của vương gia. Nô tỳ chỉ mong rằng có thể mãi mãi ở bên cạnh vương gia, cùng chia sẻ vinh hoa phú quý này. Sao lại thế này? Sao lại biến thành thế này? Những người dân này thật đáng thương. 5 năm trước khi ta xuyên không, ôn dịch còn chưa xảy ra. Sao lại nghiêm trọng đến vậy? Tết Nguyên đán năm đó, cả thành phố dường như đều bị nhấn nút tạm dừng. Cả thành phố bị phong tỏa, cả làng đều bị phong tỏa. Mỗi người đều bị buộc phải ở nhà, không dám bước chân ra khỏi cửa nửa bước. Rồi sao nữa? Lúc đó, cả bệnh viện đều chật kín bệnh nhân. Người bệnh quá tải. Các bác sĩ bất chấp sự an nguy của bản thân, chiến đấu trên tuyến đầu chống dịch. Thế nhưng, vẫn có rất nhiều bác sĩ vì bị lây nhiễm mà hy sinh. Trong 3 năm này, kinh tế chịu ảnh hưởng nặng nề. Mọi người đều bị mắc kẹt ở nhà, không thể làm việc và sinh hoạt bình thường. Mua rau cũng phải dựa vào cộng đồng phân phối tập trung. Mỗi ngày đều phải sống cẩn thận từng ly từng tí. Chỉ cần nghe thấy có người ho, sẽ kinh hồn bạt vía. Một khi xuất hiện triệu chứng ho, ngay sau đó sẽ sốt cao không dứt, đau lưng mỏi gối, khó thở, tim đập nhanh. Nhiều người có sức đề kháng kém, đều không thể qua khỏi. Rồi sao nữa? Dịch bệnh này được giải quyết như thế nào? Dựa vào một quốc gia hùng mạnh, dựa vào toàn dân cả nước đồng lòng hợp sức chống dịch. Chúng ta bây giờ cũng có thể làm được. Chúng ta đưa những người mắc bệnh tập trung an trí vào một nơi để điều trị tập trung. Người chưa xuất hiện triệu chứng lập tức tiến hành cách ly theo dõi. Đồng thời, chúng ta điều động toàn quốc những y sĩ có năng lực và kinh nghiệm, cùng nhau nghiên cứu phương án điều trị. Nhất định có thể tìm ra cách đối phó với dịch bệnh này. Phủ Phong, thông báo cho các quan phủ địa phương toàn lực phối hợp tách người nhiễm bệnh và người chưa nhiễm bệnh ra. Còn nữa, giáng cáo thị khắp nơi, chiêu mộ danh sĩ khắp thiên hạ, cùng nhau bàn bạc kế sách cứu chữa. Vâng. Chúng ta không thể để những bá tánh này chịu khổ vô ích. Người hãy sắp xếp cứu viện trước, ta đi tìm Thụy Vương một chút. Đây chẳng phải Tô Hoàng hậu sao? Tỷ tỷ đột nhiên đến, là có chuyện gì vậy? Thụy Vương đâu? Nhiếp Chính Vương bận trăm công nghìn việc, hiện đang xử lý nội vụ. Ngươi một phi tần của tiên hoàng, không ở hậu cung an phận thủ thường,
chạy đến Thụy Vương phủ làm gì? Tỷ tỷ nói lời này thật là kỳ lạ. Người đắc đạo thăng thiên, ta muốn đi đâu? Còn đến lượt tỷ tỷ quản sao? Thôi được rồi, ta cũng không vòng vo với người nữa. Ta đến đây chỉ hỏi ngươi một chuyện. Virus viêm phổi corona mới có phải do ngươi mang đến không? Viêm phổi corona mới gì chứ? Ngươi đang nói linh tinh gì vậy? Đừng giả vờ nữa. Ta hỏi ngươi, virus viêm phổi corona mới có phải do ngươi mang đến không? Ngươi rốt cuộc là ai? Sao ngươi lại biết về viêm phổi corona mới? Quả nhiên là ngươi. Ta là ai không quan trọng. Bây giờ lập tức giao vaccine ra đây. Được thôi. Ta thật sự không ngờ ngươi cũng là người xuyên không đấy. Không ngờ ở thời cổ đại này lại có thể gặp người quen. Bây giờ không phải lúc nói chuyện này. Mau giao vaccine ra đây. Cứu người là quan trọng nhất. Cứu người. Bọn họ là người. Vậy còn ta thì sao? Người biết ta đã chịu bao nhiêu khổ sở không? Người biết khi ta vừa xuyên không đến đây, bọn họ đã đối xử với ta như thế nào? Bọn họ đánh ta, mắng ta, lăng nhục ta. Cuộc sống hàng ngày của ta còn không bằng súc vật. Ta sống mỗi ngày trong sự sợ hãi, sợ rằng chỉ cần một chút sơ suất sẽ bị lôi ra chảm đầu. Ta đã rất khó khăn mới leo lên được đến vị trí hiện tại. Nhưng có ai từng thương xót cho ta không? Vì vậy, ngươi cứ để bá tánh dùng sinh mạng của chính họ để thỏa mãn tư dục của ngươi sao? Người làm hại ngươi đâu phải là họ. Bây giờ giao vaccine ra, ta có thể bỏ qua mọi chuyện cũ. Ngươi nói nghe thì dễ dàng thật đấy. Không lật đổ ngươi và Thương Vương. Ngươi nghĩ ta có thể yên tâm sao? Chỉ khi lật đổ các ngươi, trong tương lai ta mới có thể là hoàng hậu cao cao tại thượng. Dù ngươi có trở thành hoàng hậu, vị trí đó là dẫm đạp lên xác người mà có được. Ngươi có yên tâm không? Bách tính toàn thành dùng sinh mạng để bù đắp cho quá khứ của ngươi. Rõ ràng chúng ta đều là người cùng thời đại. Tại sao ngươi lại làm như vậy? Nhân tính của ngươi đâu rồi? Lương tâm của ngươi đâu rồi? Lương tâm. Ngươi đã từng trải qua nỗi khổ của ta chưa? Nếu ngươi chưa từng trải qua thì đừng có ở đây giả nhân giả nghĩa mà thuyết giáo ta. Thật là không thể nói lý được. Mau giao vaccine ra. Ta nói lại lần nữa, hãy quay đầu lại đi. Bây giờ vẫn còn kịp. Này, ngươi xem bạn kia, tính tình tệ, không biết lý lẽ, tính cách còn hung dữ. Ai hung dữ chứ? Đi thôi, đi uống rượu. Cái này, chúng ta đang trong thời kỳ dịch bệnh, điều kiện khó khăn rồi. Thôi thì uống tạm chút rượu rẻ tiền này vậy. Mối quan hệ của hai chúng ta thì nếu là trước khi xuyên không, ít nhất ta cũng sẽ mở một chai Romani Conti cho ngươi. Bây giờ thì ta muốn uống hắc đào A. Đòi hỏi quá. Kiếp sau đi. Kén cá chọn canh. Cay. Có cái mà uống là tốt rồi. Nào, há miệng ra. Sao vậy? Sao lại nhìn ta như vậy?
Ngươi có nhận ra miếng ngọc bội này không? Đại ca, ngươi đã hỏi ta nhiều lần rồi. Lần trước ta đã nói với ngươi rồi mà. Rốt cuộc có chuyện gì thì ngươi nói đi chứ. Đêm hôm đó là ngươi sao? The film was translated and narrated by M Media. Cái đó. Nào, uống rượu đi. Đây là lần cuối cùng uống rượu rồi. Tại sao? Thân thể già này mà mang thai một. Ta cuối cùng cũng đã hiểu ra rồi. Trước đây không phải con của ngươi thì ngươi không quan tâm. Bây giờ là con của ngươi rồi thì ngươi không cho ta uống rượu nữa. Không phải, ta, sao hả? Uống rượu. Còn dám quản cả bà đây sao? Thằng nhóc nhà ngươi, ngươi đang ghét bỏ bà đây sao? Không phải, ta. Lại ngất rồi. Áo khoác của ta đâu? Trúng chiêu rồi. Ta chỉ ngủ một lát thôi. The film was translated and narrated by M Media. Uống bao nhiêu thế này? Thường bất thần. Tỉnh dậy đi, dậy đi. Thường bất thần. Ngủ như heo vậy. Thường bất thần. Ngươi sao vậy? Ngươi làm sao vậy? Ngươi đừng dọa ta. Tỉnh dậy đi. Tỉnh rồi. Ta chỉ là có thể chúng phải một chiêu nhỏ. Sao có thể chứ? Tránh ra. Tránh ra đi. Người đâu? Mau gọi người tới. Vương gia sao vậy? Nói nhảm gì thế? Đi tìm thuốc chống dịch. Mau đi lấy. Mau lên. Thường bất thần. Ta. Thường bất thần. Ngươi tỉnh dậy đi. Thường bất thần.
Chậm thôi. Phủ Phong, vương gia đã tìm được vị thần y kia chưa? Thần y nào? Vương gia chưa từng nói với ta. Thì ra người đang lừa ta. Căn bản không có thần y nào cả. Người nói có thần y, chẳng qua chỉ là an ủi ta mà thôi. Cho nên, The film người was biết mình đã trúng chiêu. translated and narrated by M Media. Mới ở bên ta, vui vẻ uống rượu như vậy. Ngươi không muốn ta lại gần ngươi, cho nên mới không hôn ta, đẩy ta ra. Nếu đã vậy, ngươi chọn để dân chúng lầm than, coi mạng người như cỏ rác. Vậy thì ta sẽ cùng các ngươi đấu đến cùng. Hoàng hậu nương nương đến. Khách quý hiếm đấy. Thế nào rồi? Dịch bệnh đã được khống chế ra sao rồi? Sao vậy? Ta đường đường là hoàng hậu nương nương đến, ngay cả một chỗ ngồi cũng không xứng sao? Được, hoàng hậu nương nương đang mang thai, quả thực nên ngồi. Ta từ xa xôi thế này, từ vùng dịch chạy đến kinh thành, ngay cả một ngụm nước cũng chưa uống. Sao vậy? Vương gia đây là ngay cả một chén trà cũng không nỡ cho ta sao? Nể mặt hoàng hậu nương nương. Người đâu? Dâng trà. Hoàng hậu nương nương, nghe nói Thương Vương ở Giang Hạ trị lý dịch bệnh, hiệu quả không tốt lắm nhỉ? Khiến rất nhiều bá tánh phải lưu lạc không nơi nương tựa, khắp nơi tiếng than khóc, xác người chất chồng khắp nơi. Tự nhiên, chuyện do chính ngươi làm mà ngươi cũng có mặt mũi nói ra sao? Hoàng hậu nương nương, đây rõ ràng là do các ngươi trị lý không tốt, sao lại đổ lỗi cho ta được chứ? Bách tính thiên hạ đang chịu khổ, ta cũng không muốn như vậy. Nhưng tất cả những điều này đều là do Thương Vương. Hắn ta cứ chần chừ không xử lý, chờ đến khi sự việc lan rộng nghiêm trọng rồi mới xử lý. Ta có thể làm gì được chứ? The film was translated Nhiếp chính vương. and narrated by M Dịch bệnh một khi bùng phát thì không thể kiểm soát được. Đối với người, ta, đối với quốc gia, đối với bách tính thiên hạ không có chút lợi ích nào. Bách tính lầm than, gia đình tan nát. Vậy mà các người vì lợi ích riêng của bản thân, quanh tay đứng nhìn, thêm dầu vào lửa. Lương tâm của các người ở đâu? Các người có xứng đáng với bách tính thiên hạ này không? Bách tính thiên hạ sao? Nói cứ như thể người cân ở đây chúng ta có một người nhiễm virus, thì tất cả những người trong căn phòng này đều không thoát được đâu. Loại virus này, nó sẽ ăn mòn cơ thể của các người từng chút một, cho đến khi các người mất mạng. Ngươi nói là trong trà mà ngươi vừa hắt có virus corona sao? Đúng vậy. Sao cơ? Bây giờ mới biết sợ sao? Các người không phải vẫn luôn rất đắc ý sao? Vì các người đã điên cuồng đến mức này, muốn dùng trận ôn dịch này để trừ khử Thương Vương, vậy thì ta cũng sẽ để các người nếm thử mùi vị bị virus lây nhiễm. Tự nhiên, bây giờ đã biết trận dịch này nghiêm trọng đến mức nào rồi chứ? Con, đừng sợ. Sau đó,
Tự nhiên lúc nhỏ, nữ nhân Miêu Cương thường xuyên chăm sóc ta. Một ngày nọ, nữ nhân Miêu Cương đột nhiên bệnh nặng. Bà gọi ta đến bên giường. Con, nếu có một ngày con gặp phải đối thủ mạnh thì hãy thả nó ra. Nó sẽ mang đến cho con hàng triệu đại quân. Ta là để đối phó với Thương Vương mới lấy thứ này ra. Ta vốn tưởng rằng có thể một lần tiêu diệt tất cả thế lực của hắn. Nhưng ta không ngờ bách tính thuộc địa đều bị nhiễm rồi. Bây giờ ta cũng không có cách nào rồi. Ngươi nói gì? Đồ tiện nhân nhà ngươi. Ngươi nói là ngươi căn bản không có thuốc giải sao? Ta không có. Ngươi nói virus là do thiếu nữ Miêu Cương đưa cho ngươi, nhưng bà ấy không đưa thuốc giải cho ngươi. Phải. Đừng khóc mà. Khóc xấu xí lắm. Rồi mọi chuyện sẽ qua thôi. Không sao đâu. Ta vẫn luôn ở đây. Ta nói cho người biết này, ta đã cố hết sức rồi. Thật sự đã cố hết sức rồi. Đừng mà. Thương Bất Thần. Thương Bất Thần ơi. Đã nói rồi mà, sẽ cùng ta đi đến cuối cùng. Thương Bất Thần. Đồ tiện nhân. Chính là cô. Cô hại. Báo ứng. Đây đều là báo ứng. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi đã nói rồi mà, sẽ đi cùng ta mà. Trận dịch bệnh này như lũ dữ,
quét đến, gây họa khắp cả nước. Thụy Vương, tự nhiên, Thái hậu cuối cùng cũng nhận được kết cục xứng đáng. Mùa hè năm đó, 5 năm sau, bầu trời như bị đốt cháy. Hạn hán lớn ập đến, nhiệt độ lên tới hơn 45 độ C. Đất đai nứt nẻ, mùa màng thất bát, cả thế giới như chìm vào tuyệt vọng. Tuy nhiên, phép màu lại xảy ra một cách bất ngờ. Nhiệt độ cao liên tục nhiều ngày đã kiểm soát hiệu quả virus corona mới. Những người sống sót sau dịch bệnh cũng trong quá trình phát triển kháng thể tự thân, cơ thể bắt đầu dần hồi phục. Triệu chứng của họ dần biến mất. Trên khuôn mặt lại bừng lên sức sống mới. Hoàng thượng vạn tuế, vạn vạn tuế. Năm 50 năm sau, Ai Gia đã già rồi. Tân đế đại yến, Tô Kỷ về gia. Những việc còn lại giao cho con. Mẫu hậu cứ yên tâm, nhi thần nhất định sẽ lấy bách tính thiên hạ làm trọng, siêng năng trị quốc, rộng ban nhân chính, không dám có chút lơ là. Nhất định phải để bách tính an cư lạc nghiệp. Nhi thần còn sẽ chỉnh đốn triều cương, nghiêm trị tham quan ô lại, khiến triều đình trong sạch, khiến quốc gia phồn vinh thịnh vượng. Mẫu hậu, trời ơi, mình vừa mới nằm mơ sao? Giấc mơ này thật quá đi mất. Nào, 3, 2, diễn. Cắt. Nào, sửa chữa lại đi. Nào, các bộ phận bắt đầu làm việc đi. Ngươi chính là yêu hậu Tô Kỷ. Nếu ta nói ta không phải, các ngươi có tin không? Đúng vậy, là ta. Ngươi có biết ta đã tìm ngươi dòng dã 5 năm không? Ngươi nói xem, ta có nên đem ngươi xử lý thành vạn mảnh không? Ngươi 5 năm, ta đã tìm ngươi dòng dã 50 năm.